đưa ra một kế hoạch cho công ty, ví dụ như là bạn mới để xây dựng để mua bán một dạ, một tòa nhà mới, thì anh sẽ làm điều đầu tiên trong công việc là chuẩn bị ra bản kế hoạch. Đầu tiên chính là kêu cái ban mà quản lý về kế hoạch và thiết kế hãy theo cách của Bảo thì hay cho họ góp hết tất cả ý kiến, đúng sai cũng được, dù có cãi lộn nhau cũng góp, đúng sai chuyện đó chưa quan trọng. Thì nhiều người đưa ý kiến ra của cá nhân Bảo nữa, thì đưa ý kiến ra thì nó sẽ ra một cụ thể một ý kiến nào đó khi quyết định cuối cùng, nhưng ít ra thì tất cả mọi người cũng góp một phần công sức vào những công việc đó rồi. Thì để quy hoạch làm để gọi là kế hoạch cụ thể, thì kế hoạch cụ thể như thế nào thì đó là sự ý kiến cuối cùng của để kế hoạch đó. Dạ, chi tiết cuối cùng là gì anh làm sao biết được đó là kế hoạch tốt? Thì dựa vào kinh nghiệm của bản thân, hay là anh dựa vào những thông tin, những data mà kế hoạch nó đưa ra để anh quyết định sẽ thực hiện nó? Đối với nhiều người, có nhiều người họ thực hiện thì giống như là theo cái giác quan, còn có người thì thực hiện theo là kinh nghiệm. Thì đối với Bảo thì nếu mà kế hoạch tốt thì nó thực hiện cả giác quan và cả kinh nghiệm và cả cái nhu cầu của khách hàng và cái thị trường hiện tại cần cái kế hoạch của mình hay không. Chúng ta phải dựa vào một thứ nữa, đó là sự trao đổi với khách hàng, lấy kinh nghiệm từ khách hàng. Trong công việc của anh thì anh sẽ điều khiển nhiều nhân viên. Hướng dẫn và chia sẻ lại cho họ, nhưng mà là điều khiển. Dạ, anh vậy thôi. Vậy anh có thể anh có gặp nhiều trường hợp là nhân viên của anh có quá nhiều công việc và bị stress? Tùy theo doanh nghiệp, ví dụ như là mình chọn đúng người, giao đúng việc thì nó sẽ tốt hơn. Tôi nói ví dụ đi, một lít xăng chạy được 50 km, bạn không thể chạy được 51 km được. Thì con người cũng vậy, khi các bạn giao việc cho họ thì bạn phải giao cái công việc này tương ứng cho họ, không nên giao quá. Tại vì giao quá thật sự đối với mình thì nó cũng không có gọi là kết quả gì đâu, vì là con người có những giới hạn. Là viết đơn vị là người quản lý thì anh sẽ trình bày với nhân viên của mình một cái công việc hoặc một kế hoạch nào đó bằng lời nói, bằng miệng, hay là anh sẽ viết ra nội dung chi tiết để cho họ có thể làm được? Nếu trường hợp đây là một đề án cần nhiều phải nói và cần nhiều phải diễn tả thì phải viết ra. Nhưng khi lúc bàn giao là cũng hướng dẫn và chỉ đạo và chia sẻ kinh nghiệm một phần trong đề án đó cho cái người đó, thì họ mới nắm được cái vai trò trong cái vấn đề của vụ việc đó thì họ mới thực hiện. Thì nếu về khả năng thì tất cả những nhân viên thì có những cái công ty họ sẽ tăng lương làm động lực, thưởng làm động lực. Thưởng nó có nhiều cái thưởng. Thì riêng mà nói về động lực thì nó có hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là văn hóa của công ty, là cái môi trường sống của bạn ấy, môi trường làm việc của bạn ấy có thích hợp với bạn ấy để bạn ấy tiến hành và bạn ấy tự phát huy hay không. Đó là một phần động lực lớn cho nhân viên. Phần thứ hai là doanh nghiệp đó có xứng đáng bạn ấy được gắn bó lâu dài hay không, và xứng đáng bạn ấy sống ở trong cái môi trường đó, và cộng với cái nguồn thu nhập đó nuôi sống họ với cái thời gian dài, hay là nuôi sống được hiện tại, và làm ở đó họ có thể được thăng tiến hay không, để một cái tương lai cuộc sống của họ thay đổi tốt hơn hay không, và cho họ tự sáng tạo. Mang tính chất là vừa mang tính chất nội quy của công ty một ngày 8 tiếng, nhưng cho họ tự do ở phần trong 4 tiếng một ca để cho họ làm việc phát huy đó. Ví dụ như là họ 4 tiếng không lẽ họ ôm cái máy tính ngoài, mà bạn phải thực hiện công việc để khi bạn nhận được lương mà bạn không có ngại. Tại vì khi người ta trả lương cho bạn là bạn phải có cái năng lực, bạn làm được việc thì lúc đó thì bạn sẽ nhận lương, thì bạn sẽ không bị ngại. Cái điều mà thuận lợi đầu tiên chính là thấy nhân viên của mình họ phát triển được bản thân và họ tự tin trong cái tổ họ làm việc. Còn những khó khăn thì thật sự là nói chung là đây là cũng nói là cũng gọi là gánh nặng trong các doanh nghiệp thôi. Con người chúng ta không còn ship họ hết 100%. Khi họ làm việc một ngày 8 tiếng, nhưng sự thật là họ làm một ngày 8 tiếng không được,
quan trọng chính là khi giao việc xuống tổ thì tổ có thể làm việc tốt là được, chứ không thể quán xuyến một nhân viên nào đó mà làm việc đúng một ngày 8 tiếng mà làm đúng công việc được nêu và được giao, thì cái chuyện đó là rất khó khăn.